theo định nghĩa của marketing và của thương hiệu thì Tribe chính là một cái customer, cái khách hàng. Thì customer của một cái thương hiệu chính là khách hàng. Vậy thì thật ra ở khía cạnh nào đó chúng ta có thể hiểu các member chính là các customer của cái cộng đồng của chúng ta. Xin chào mọi người, mình là Bùi Quang Tinh Tú, nhà sáng lập Envision Asset, hệ sinh thái hỗ trợ các cộng đồng. Và đây là những chia sẻ của mình và góc nhìn của mình về cộng đồng. Trong cái mục thứ hai của cái phần lõi, cái phần core của cái mô hình cộng đồng bền vững thì chúng ta sẽ nói tới phần thành viên của cộng đồng. Thì cho cái mục thành viên của cộng đồng này thì Tú gọi nhóm này gọi là Tribe. Tribe tiếng Anh có nghĩa là bộ lạc. Thì tại sao gọi là Tribe mà không phải là member, không phải là follower mà lại gọi là Tribe? Thật ra là Tú lấy dựa theo cái tên của một quyển sách của Seth Godin. Thì quyển sách Tribe của Seth Godin có nói một ý, có những cái ý mà Tú rất là thích. Thì thật ra Tribe nó chính là cái, theo định nghĩa của marketing và của thương hiệu thì Tribe chính là một cái customer, cái khách hàng. Thì customer của một cái thương hiệu chính là khách hàng. Vậy thì thật ra ở khía cạnh nào đó chúng ta có thể hiểu các member chính là các customer của cái cộng đồng của chúng ta. Trong cái nội dung trước chúng ta có nói là mỗi một cái cộng đồng nó cần phải có purpose, đúng không? Có cái mục tiêu tồn tại. Thì cái mục tiêu tồn tại đó chính là để phục vụ cho cái nhóm đối tượng thành viên này. Vậy thì các thành viên này cũng có thể hiểu chính là cái khách hàng của cái cộng đồng. Nếu mà chúng ta coi thành viên là một khách hàng cộng đồng thì thành viên chúng ta phải định hình được cái segmentation của các thành viên của mình, đúng không? Tức là những người nào thì họ sẽ hứng thú với lại cái mục tiêu của cộng đồng. Cộng đồng của chúng ta có cái mục đích rõ ràng. Ai là những người sẽ hứng thú với cái mục đích đó? Tại sao họ đến với cộng đồng của chúng ta? Họ được cái gì khi họ đến với cộng đồng của chúng ta? Lý do gì khiến họ tham gia cộng đồng của mình? Là những cái thứ mà mình sẽ cần phải định hình rất rõ. Thì ngay cả trước khi bạn tạo ra một cái cộng đồng, bạn có thể phải nên suy nghĩ về chuyện là ai sẽ là những cái người mà bạn muốn cho phép vào trong cộng đồng của mình, ai là những cái người mà bạn muốn thu hút vào trong cái cộng đồng của mình, nhóm đối tượng nào là nhóm đối tượng bạn muốn trong cái cộng đồng của mình. Thì nó cũng giống như khi mà làm marketing, mình định hình khách hàng của mình có thể làm một cách qua loa cũng được, không có gì khó. Ví dụ như là mình bán bánh kẹo thì mình chỉ nói đơn thuần là khách hàng của tôi là những đứa trẻ, đại loại là như thế. Vậy thì khách hàng của tôi, người ăn bánh kẹo sẽ là những đứa trẻ. Thì cái đó cũng là một cách để nhìn nhận. Nhưng mà cho tới cuối cùng thì nếu mà chúng ta định hình chi tiết ra thì chưa chắc đã đúng như vậy. Tại vì thật ra giống như nếu mà cái thương hiệu của bạn là thương hiệu bánh kẹo, đúng không? Vậy thật ra đứa trẻ chỉ là cái người tiêu thụ bánh kẹo thôi. Nhưng mà cái người mua thật sự lại có thể là ba mẹ của đứa trẻ. Vậy thì cái sản phẩm, nếu mà bạn quảng cáo cho sản phẩm là bánh kẹo thì ngoài chuyện là nó phải bắt mắt với đứa trẻ thì có khi nó còn phải thuyết phục được bố mẹ của đứa trẻ mua cái sản phẩm đó, chẳng hạn thế. Vậy lúc này quay lại câu chuyện là thành viên cộng đồng. Thì đại đa số mọi người đều có một cái nhìn hơi đơn giản về thành viên của cộng đồng của mình. Ví dụ như mình có cộng đồng về marketing thì mình nói rằng thành viên cộng đồng của mình là các marketer. Mình có cái cộng đồng về AI thì mình nói rằng thành viên của mình là những người hứng thú với AI. Thì cái đó cũng là một cái cách gọi là generalize, một cái cách để mà đơn giản hóa cái gọi của thành viên của mình. Nhưng để mà bạn làm planning, bạn làm một cái kế hoạch để mà bạn phát triển, để bạn làm tốt hơn thì chỉ như vậy là chưa đủ. Tại vì nó quá rộng, mà cái gì nó quá rộng thì bạn không thể có những cái đối sách hay không có những cái thứ gì đó để bạn làm cho nó tốt hơn được. Vậy thì lúc này khi mà bạn nghĩ về cái tribe, cái member, cái thành viên của cộng đồng của mình, bạn cần phải suy nghĩ nó với góc độ của một người phân tích, của một người làm planning về marketing. Bạn phải suy nghĩ nó một cách sâu hơn. Thì cái cách mà Tú thường suy nghĩ chính là làm sao để mà chẻ nhỏ ra được cái nhóm đối tượng thành viên của cộng đồng mình thành một vài cái nhóm có những điểm chung nhưng vẫn có những cái distinction rất khác biệt với nhau. Thì một số những cái ví dụ để mọi người dễ hiểu. Ví dụ trong network cộng đồng của bên Tú có một cái cộng đồng về du lịch khá là lớn. Thì trong cái cộng đồng về du lịch thì thường thì khi mà nói chuyện thì bên cộng đồng sẽ nói đây là cộng đồng phượt. Vậy thì ok, những cái người mà hứng thú, những người mà tham gia trong cộng đồng này có thể là những người thích đi phượt. Thì cái đó là cái cách mà cộng đồng đang định hình về cái thành viên của mình. Thì Tú có góp ý như vậy là nó có thể chưa đủ lắm. Nếu mà chúng ta nhìn nhận về những người đi phượt hay những người đi du lịch
từ cái nhóm người là những người thích đi du lịch và đi phượt đó, nếu mà chúng ta phải break down, chúng ta phải chia nhỏ nó ra nữa thì chúng ta sẽ chia như thế nào? Nếu mà suy nghĩ và chúng ta phải chia ra thì chúng ta sẽ có những người một năm họ đi phượt một lần, tức là có những người đi phượt họ thích đi phượt một mình, họ thích đi một mình, họ thích những cái trải nghiệm một mình. Có những người họ chỉ đi phượt khi mà họ đi chung với một nhóm bạn chẳng hạn thế, thì cái đó cũng là một cái yếu tố để phân loại rồi, là có những người thích đi một mình và chỉ đi một mình, và có những người họ luôn đi chung theo nhóm. Rồi cái điểm thứ nhất. Cái điểm thứ hai là có những người là về tần suất chẳng hạn, có những người một năm chắc là họ phải đi du lịch, đi chơi, đi phượt, một năm họ phải đi khoảng chừng 3 lần, 4 lần, 5 lần chẳng hạn như thế. Có những người thì thỉnh thoảng mới đi, một năm chắc đi được một lần, hoặc có khi 2 năm mới đi một lần, tức là thỉnh thoảng khi nào cảm thấy muốn hay là gì đó thì tự nhiên có dịp gì đó thì tự nhiên mới cất lên mới đi thì đi. Thì cái đó cũng đã là hai nhóm rồi, đúng không? Và có những người rất là crazy, là rất là thích và kiểu giống như là một năm chắc phải đi cả chục lần, gần như là cứ tuần 2 tuần gì đó là nóng chân là lại đi. Gần như họ toàn bộ cái thứ họ thích là chính là có thời gian rảnh sắp xếp là để đi chẳng hạn thế. Thì nó cũng sẽ có những cái nhóm đó, và đương nhiên lại cũng sẽ có những cái nhóm phân loại. Những cái bạn mà đang single, đang độc thân thì sẽ thoải mái hơn trong cái chuyện đi, đúng không? Rồi có những cái người mà đã có gia đình rồi thì họ sẽ, khi mà họ đi thì họ sẽ đi kiểu du lịch gia đình, đi theo kiểu đi để resort để thoải mái nghỉ ngơi chẳng hạn thế. Họ không thể đi phượt kiểu mạo hiểm được. Còn những cái nhóm người mà đang single thì đương nhiên họ sẽ đi mạo hiểm được dễ hơn, tức là nó thuận tiện hơn cho họ chẳng hạn như thế. Hoặc là những người mà kiểu độc thân thì họ có thể đi những cái chuyến dài ngày chẳng hạn, họ đi cả tuần hoặc là thậm chí lâu hơn. Một cái trip của họ có thể kéo dài nhiều ngày và đi được lâu hơn. Trong khi đó những người mà đã có gia đình rồi thì sẽ rất là khó như vậy. Thì chúng ta chỉ là đang phân tích ra những cái nhóm. Ví dụ nếu mà chia ra như vậy, nãy giờ là chúng ta cũng đã có một số nhóm khác nhau rồi, đúng không? Thì khi mà chúng ta có những cái nhóm và những cái nhóm đối tượng khác nhau như vậy, cái thứ tiếp theo là chúng ta sẽ định hình là ok, với ví dụ chúng ta có cái purpose, cái mục tiêu của cộng đồng là như thế đó. Vậy thì trong những cái nhóm mà chúng ta có phân loại ra, cái nhóm nào họ sẽ hứng thú với cái cộng đồng của mình, hay là cái phân bổ, tức là trong cái cộng đồng của mình sẽ có bao nhiêu phần trăm là nhóm này, bao nhiêu phần trăm là nhóm này và bao nhiêu phần trăm là nhóm này. Thì cái đó là một cái cách để chúng ta suy nghĩ và chúng ta định hình cái nhóm đối tượng thành viên mà nó có mặt ở trong cộng đồng của mình. Thì cái này nó quan trọng là tại vì ít nhất là bạn có cái định hình về cái loại thành viên và những số lượng mà thành viên đó chiếm, thì bạn cũng sẽ có những cái định hình tốt hơn về nội dung, có những định hình tốt hơn về cái chuyện mà lèo lái cái định hướng của cộng đồng. Tại vì một cái cộng đồng nó tồn tại nó vẫn nên tập trung hơn. Đương nhiên là nó sẽ có 6-7 nhóm thành viên chẳng hạn, nhưng mà cái nhóm này nó chỉ có 3%, nhóm này chỉ có 5%, nhóm kia 30% và nhóm kia 20%. Vậy thì bạn phải tập trung vào cái nhóm mà nó chiếm đa số, đúng không? Tại vì nó vẫn là một cái tổ chức, một cái cơ chế xã hội. Thì lúc này chúng ta cần phải tập trung vào số đông để giúp cho cái số đông nó tốt hơn. Và dần dần nếu mà có điều kiện chúng ta sẽ hỗ trợ cho những cái nhóm nhỏ hơn, nhưng mà cái nhóm số đông cần phải được tập trung, cần phải tạo ra nhiều giá trị cho cái nhóm đó. Lúc này khi mà chúng ta suy nghĩ như vậy, chúng ta sẽ thấy cái chuyện mà định hình thành viên cộng đồng nó rất quan trọng. Và một cái cách giống như tôi có nói đó, chính là phải suy nghĩ nhiều hơn về chuyện là nếu mà mình phải chẻ nhỏ, mình phải phân tích cái nhóm thành viên cộng đồng ra, thì mình nên phân tích họ ra theo cái khía cạnh như vậy. Đó là những cái thứ mà Tú nói chỉ là cái ví dụ thôi, tại vì Tú không phải là một người du lịch. Nhưng mà ví dụ bạn là admin của cái cộng đồng du lịch, có thể bạn sẽ có những cái insight và bạn sẽ có những cái cách thức để bạn chia nó ra được tốt hơn chẳng hạn như thế đó. Thì cái đó là một cái thứ để mọi người hiểu về cái phần về drive, về cái phần về thành viên. Tóm lại, cái phần drive chúng ta sẽ dựa trên cái purpose, cái mục tiêu tồn tại của cộng đồng để chúng ta định hình được rằng ok, thành viên của cộng đồng chúng ta sẽ là nhóm người như thế nào, ra sao. Và sau khi mà có cái định hình sơ lược đó, chúng ta phải suy nghĩ tiếp là nếu mà chúng ta phải phân loại cái nhóm thành viên đó ra, chúng ta phải segmentation họ, chúng ta phải chia nhỏ họ ra để chúng ta dễ có những cái tiếp cận, có những cái content nội dung, có những cái thứ mà để phục vụ tốt hơn. Thì chúng ta sẽ chia nhỏ như thế nào là cái bước thứ hai. Và khi có những cái thứ đó xong rồi, có cái purpose và có cái nhóm đối tượng thành viên rồi, chúng ta sẽ định hình, chúng ta sẽ mường tượng được một cái cộng đồng của mình nó rõ ràng hơn. Thì tôi hy vọng là những cái chia sẻ cái này nó có giá trị cho tất cả mọi người. Thank you.